Tác phẩm Dũng sĩ chép cơm. Tác giả Phùng Quán. Nhiều ngày đêm nữa trôi qua, đàn cá mãi miết bơi không nghỉ. Một buổi sáng, bà con bỗng nhận ra con kinh đang bơi hai bên bờ cứ nới rộng dần. Gió thổi trên mặt kinh nghe khang khát, sóng dỗ mạnh hơn, nước có vẻ thơm rất lạ, từ màu trắng đục chuyển dần sang màu sáng xanh. Bùn dưới đáy kinh rất tơi, phơn phớt màu nâu hồng. Đêm thanh vắng, những bà con thính tai nhận ra có tiếng gì trầm trầm âm vang dằn dặn trong các ngấn nước. Sau hai đêm liền nghe như vậy, cụ Nheo Mù tự nhiên ứa nước mắt. Cụ nói: "Chao ôi, có lẽ nào cuộc đời già nua tàn phế của lão lại còn được hưởng một điểm phúc lớn lao đến như vậy." Vẻ mặt và giọng nói khác thường của cụ tự nhiên làm cho bà con hồi hộp. Họ xúm quanh cụ tranh nhau hỏi: "Cụ nói sao? Diễm phúc gì mà lớn lao?" Giọng cụ bồi hồi, run run: "Ngày còn trẻ, lão thường nghe các cụ cá già truyền tụng, khi cách dòng sông lớn không còn xa nữa, sẽ nghe vang vọng trong nước tiếng trầm đồng đều du dương của muôn ngàn đợt sóng nô đùa nhảy nhót trên mặt sông. Lão rất ngờ cái tiếng vang trầm lạ tai mà bà con nghe thấy một hai hôm nay chính là tiếng hát của dòng sông lớn." Lời phỏng đoán của cụ Nheo Mù làm cho bà con đang bơi bỗng dừng chững hết cả lại. Họ đến lặng cả dãy đuôi. Lúc này, những bà con nặng tai nhất cũng bắt đầu nghe thấy tiếng hát của dòng sông lớn. Riêng Chép Cơm, từ mấy hôm trước, chú đã biết chuyện này. Xem bản đồ của cô Yếm Nâu, chú ước tính tới đà bơi này chỉ trong vài hôm nữa là đến dòng sông lớn. Nhưng chú giấu kín bà con. Chú lo lắng vì biết đâu cái chặng bơi cuối cùng lại là chặng gặp nhiều gian nguy khó khăn hơn cả. Nếu để bà con biết dội tin này, bà con sẽ tiêu phí hết khả năng sức lực và hy vọng chờ đợi. Rồi đến lúc gặp khó khăn, họ sẽ chẳng còn gì mà chống đỡ. Chiều hôm đó, bà con bơi dọc một con kinh lớn, chạy ngang qua một vùng dày đặc hang tổ của bọn bó cá rằn ri. Cô Yếm Nâu cho biết, dùng hang tổ này, cô bay qua vẫn còn nguyên dạng, thế mà hôm nay đã bị đập tan tành. "Đúng là chiến công của các hiệp sĩ áo xanh đây mà." Không còn lo sợ nữa, đàn cá nổi lên cao, bơi lướt trên bóng những cái tổ, lặn ngược xuống dưới đáy kinh. Họ bỗng có cảm giác mình đã hóa thành chim và đang bay bình thản ngang qua đầu kẻ thù. Bao nhiêu mệt nhọc như tiêu tan theo cái tâm nước họ nhả ra. Đàn cá bơi suốt cả đêm hôm đó. Mỗi lần Chép Cơm định cho bà con dừng dây để nghỉ, bà con đều khăng khăng: "Mệt nhọc gì đâu mà phải nghỉ, chú có để cho bà con bơi, dãy đang có đà, cái nước dùng này lạ thật, càng bơi càng thấy khỏe ra." Tiếng trò chuyện cười nói rộn rã cả mặt kênh. Tờ mờ sáng, bơi đến một ngã ba, trong bản đồ chỉ rõ, bơi theo con kênh rộng nhất, hơi chết về hướng của mặt trời sẽ gặp con sông lớn. Lốc hoa và rô nhỏ bơi trước dẫn đường. Đang bơi như xé nước, lốc hoa bỗng tung mình giọt lên khỏi mặt nước khá cao. Chú reo to: "Dòng sông lớn xa xa kia rồi, đẹp quá bà con ơi." Thế là đàn cá bơi ùa lên như xé nước. Mặt kinh phủ sương sớm phẳng lì như gương, gợn lên từng đợt sóng. Nhiều bà con bắt chước lốc hoa tung mình lên cao,
để nhìn sông lớn xa xa. Các bé cá không quen nhảy thì ném lia thia trên mặt nước. Cây cỏ lau sậy hai bên bờ kinh lùi dung dút lại phía sau. Hai bờ kinh càng lúc càng nới rộng ra, nước chảy dạt dào xô cản dây bơi. Gió thổi mạnh, dán cao màn sương mù giăng phủ mặt kinh. Sóng mỗi lúc một lớn, lượn khúc xua đuổi nhau. Bầu trời xanh dời dợi, rung rinh nghiêng ngả trong làn nước ửng sắc hoa đào. Dòng sông lớn, dòng sông mơ ước, bỗng nhiên đột ngột hiện ra trước mắt đàn cá. Tất cả chững dây lại, tim như muốn ngừng đập. Mặt trời chói lọi vừa dặn, chọc thủng màn sương, tưới vàng nấu chảy lên muôn ngàn đợt sóng trùng điệp của dòng sông. Cả dòng sông như được làm bằng sóng vàng và trời xanh, không thấy bến bờ đâu cả. Tưởng chừng như sóng nước nối liền với chân trời và dòng sông từ trời cao đổ xuống. Bất thình lình, đàn cá tung mình lên khỏi mặt nước, trong tiếng reo hò muốn dở cả bong bóng. Những cái mình cá ánh dãy bạc, loáng nước vàng nấu chảy, nhào lộn nhiều vòng trong khoảng không trung rồi rơi xuống nước, rồi lại tung lên cao, như một kẻ nghịch ngợm nào đó ném ngược từ mặt sóng lên cao hàng nghìn thoi vàng, thoi bạc. Cứ thế, cả đàn không bơi nữa mà ném lia thia trên mặt sóng cho ra đến cửa kênh. Cả đàn hồi hộp, nhúng dây chào dòng sông. Khi đã đắm mình vào dòng sông tự do, cả đàn cá lại tiếp tục tung cao mình ra khỏi mặt nước. Bây giờ, không phải để biểu lộ vui mừng, mà để được nhìn bao quát dòng sông. Dòng sông ước mơ, dòng sông chảy trong cổ tích của các loài thủy tộc, hay xa hơn nữa, chảy mãi tận rừng trăng lung linh dưới đáy ao cây sung. Dòng sông làm bằng sóng, bằng nước, bằng bầu trời lãng đãng những áng mây ngũ sắc lờ lửng như đáy sông. Dòng sông đang phô ra trước mặt của họ tất cả những gì rực rỡ, kỳ diệu nhất mà một dòng sông phải có. Và họ cảm nhận được tất cả những điều kỳ diệu đó. Tất cả chúc đầu xuống đáy sông và đều tin chắc rằng nếu họ cứ lặng mãi thì dây đuôi của họ sẽ dướng quệt vào những áng mây ngũ sắc đang trôi ở trên kia. Nếu gặp nguy khốn, họ sẽ chúi mũi vào các lớp bùn sáng xanh như ngọc của bầu trời dưới đáy sông. Nhiều bà con, nhất là các cụ già vẫn còn nghi nghi hoặc hoặc. Hay đây chỉ là giấc mơ? Chuyện sao mà khó tin quá? Vừa dặn lúc đó, như muốn để các cụ tin đây là dòng sông có thật, một đoàn thuyền lớn nhỏ nối đuôi nhau cởi sóng tiến đến và lướt qua trước mặt của họ. Thuyền nào cũng trắng sáng với một cánh buồm no gió. Những người đi trên thuyền mặc áo màu rong liễu non, đội mũ vải hình lá bèo, vai mang súng. Một thuyền đi khoảng giữa, lá buồm màu cánh sen chở toàn các cô gái thật trẻ và thật đẹp. Các cô gái ngồi dọc hai bên mạn thuyền, tóc để xõa bay trong gió. Các cô cũng mặc áo rong liễu non, vai đeo súng. Các cô gái bỗng cất tiếng hát, sóng như ngừng dỗ, gió như ngừng thổi, mây như ngừng bay. Đàn cá nổi lên hết cả mặt nước để mà nghe các cô hát. Họ thì thào bàn tán. Ôi, các nàng tiên của dòng sông lớn. Khi tiếng hát bay xa, cụ nhà mù lặng lẽ bơi ra phía trước đám đông, cất cái giọng khàn khàn. Thưa bà con, chúng ta đã thực hiện được ước mơ lớn nhất từ bao đời nay. Đó là tìm đến dòng sông lớn. Nếu bà con không phản đối, thì tôi xin tặng cho chép cờm danh hiệu dũng sĩ của loài ta. Cả đàn lập tức múa đuôi, xòe dây, cất tiếng reo hò vang dội.
hoan hô chép cơm, dũng sĩ chép cơm. Chép cơm bẽn lẽn nép sau lưng các bạn, nhưng trên môi của chú không giấu được nụ cười rạng rỡ.